Alo, xin chào các bạn, mình là Nhân, cửa hàng của mình là Tinh Học Trọng Nhân. Hôm nay mình mới nhận cái laptop của khách, laptop HP CS3061 Ti. Tình trạng là hư bàn phím. Hôm nay mình sẵn thay bàn phím thì sẽ hướng dẫn với các bạn cách tháo lắp cái laptop này. Rồi, chúng ta bắt đầu. Dặn ba con ốc đây trước. Kế tiếp mình nãy hai cái đế cao su này ra, coi có ốc hay không. Đây có một con, hai con. Và bên đây có một con. Mình kiểm tra đây có không, dưới đây không có. Rồi tiến hành mình tháo ba con ốc ở trên ra. Trước tiên mình thay bàn phím thì mình sẽ tiến hành mình thử bàn phím trước khi thay. Mở máy. Rồi mình mở phần mềm test bàn phím, mình thử bàn phím. Ok, phím này nhận đủ. Giờ mình tiến hành tắt máy. Phím sang một bên. Rồi bây giờ muốn thay bàn phím vô thì mình tiếp tục tháo cái lớp keo cấp điện này luôn. Dưới này tay gỡ này luôn. Ok. Rồi, kế tiếp mình muốn tháo cái bàn phím này ra thì chúng ta bắt buộc phải cắt những cái chân nhựa này đi hết. Chúng ta mới lấy được cái miếng này ra, miếng nhôm này ra. Và cắt luôn những cái chân bàn phím. Rồi mình sẽ tiến hành cắt những cái chân nhựa này đi. Rồi, mình cắt toàn bộ những cái chân nhựa hết. Các bạn dùng bằng kìm hoặc là lưỡi dao gì cũng được, miễn sao chúng ta cắt cái chân là được. Ta chừa lại cái chân nhựa để hồi chúng ta hàn mũ vào. Tiến hành mình cắt hết, cắt trên mặt nhôm này trước.
Mình dùng tay để cho đừng nó văng nha các bạn, dùng tay mình che lại. Rồi, mình nhắm gỡ những cái miếng keo này lên luôn. Rồi, ở đây còn 2 chân. Rồi, sau khi mình đã cắt hết cái chân nhựa của cái mặt nhôm trên đây, mình tiến hành mình lại nhẹ lên. Ok, mình đã lấy ra được cái mặt nhôm. Rồi, bước kế tiếp mình phải cắt luôn toàn bộ những cái chân nhựa của bàn phím. Đây, những chân nhựa của bàn phím đây, mình bắt buộc mình phải cắt luôn. Bây giờ mình tiếp tục để một hồi mình không có hàng nhầm những cái chân của cái miếng nhôm trên, mình sẽ tiến hành mình chấm những cái vị trí sợ mình lầm. Tiến hành cắt những cái chân trên bàn phím đây. Rồi còn những cái chân nhỏ này thì nó rất là mỏng, mình rất khó cắt và mình dùng lại lên nó sẽ gãy, nhẹ cái mẻ đầu này, nó sẽ không mắc cái thịt. Rồi mình tiến hành lại nhẹ phím lên. Ok, vậy là mình đã lấy ra được cái bàn phím. Rồi bây giờ mình tiến hành đi vệ sinh cái mặt này cho nó sạch lại. Các bạn đợi mình vệ sinh. Rồi sau khi mình đã vệ sinh, mình bắt đầu mình cho bàn phím vào đúng vị trí. Ok, phím đã vô đúng vị trí này các bạn. Rồi mình tiến hành đè sát xuống cho nó sát hết. Rồi tiến hành mình hàn lại những cái chân nhựa theo đúng vị trí mình đã làm dấu. Nè, mình dùng cái mũi hàn nhựa.
Rồi, ok. Cho mình hàn những chân nhựa của bàn phím xong, mình tiến hành. Rồi sau khi mình đã hàn xong, tiến hành để cái mặt nhôm của máy vào, tiến hành để đúng vị trí. Ok, sau khi đúng vị trí, mình ấn cho nó xuống các cái ngàm nhựa. Rồi, ok. Mình tiến hành mình hàn những chân nhựa của cái mặt nhôm này lại. Rồi, vậy là đã tiến hành hàn toàn bộ cái những chân này lại hết rồi. Đây mình kiểm tra cái đánh bàn phím có phập phìu không. Ok, rất là cứng chắc như zin nha các bạn. Một số mình nếu mình hàn không cứng thì mình gõ đây nó sẽ phập phìu phìu, bàn phím đây nó sẽ thụng xuống dưới, tại dễ làm chậm chập cái men và dễ hư. Rồi sau khi mình đã hàn lại các chân, mình tiến hành mình để cái miếng keo cách nhiệt, mình để lại cái miếng keo cách điện để đúng vị trí. Ok. Rồi, để chúng ta ngay chỗ này chúng ta có tháo, cái này thì chúng ta lắp lại như cũ. Đây nãy hai con ốc màu trắng thì chúng ta dặn lại màu trắng. Xong, tiến hành mình cho lại cái dắt nguồn vào. Ok, kế tiếp cái lo. Ở đây nãy có một con ốc, chúng ta dặn ốc lại. Ở đây nãy không có. Rồi mình tiến hành hàn lòn với lo vào lại. Rồi, ok. Ta tiến hành cho cái bo USB này vào lại luôn. Rồi chúng ta tiến hành lắp lại cái bo USB. Okay. Rồi xong, chúng ta tiến hành cho men bo vào. Chúng ta cầm ngang vậy nha các bạn, đừng có cầm dày dễ cong cái men. Chúng ta cầm ngang, ưu tiên cho các cổng audio và HDMI này vào trước.
để đúng vị trí. Giờ chúng ta xem ngay đúng chân ốc hết chưa, đúng chân ốc chân ngàm. Chúng ta tiến hành bắt ốc lại. Giờ chúng ta test máy thôi.